Có bao giờ bạn thấy mệt mỏi vì mãi miết đi tìm hạnh phúc xa xôi? Phật Pháp giác ngộ kính chào quý đạo hữu đã trở về nhà. Hãy để những lo toan dừng lại sau cánh cửa này. Cùng chúng tôi lắng nghe lời Phật dạy để tâm nhẹ như mây, lòng tĩnh như nước. Chúng ta ở đây để cùng nhau trưởng thành sau những bão giông. Mỗi chúng ta là một đóa hoa sen đang chờ ngày nở rộ giữa bùn đời. Phật Pháp giác ngộ chính là mảnh đất lành để ta cùng gieo mầm thiện, sẽ chia những bài học về sự buông bỏ và lòng biết ơn. Cảm ơn quý vị đã góp mặt để mái nhà chung này thêm ấm áp và trọn vẹn. Giữa màn đêm tĩnh lặng đêm nay, khi tiếng xe cộ thưa dần và chỉ còn lại tiếng gió khẽ lùa qua khe cửa, quý vị hãy để bản thân mình được nghỉ ngơi. Đừng gồng mình thêm nữa, bởi đôi vai ấy đã gánh vác quá nhiều trong suốt một ngày dài. Hãy nhắm mắt lại, hít một hơi thật sâu và thở ra thật chậm, để tôi kể cho bạn nghe về một hành trình mang tên là buông. Chúng ta thường lầm tưởng rằng nắm giữ thật chặt mới là sức mạnh, nhưng thực ra can đảm nới lỏng bàn tay mới là đỉnh cao của sự trưởng thành. Áp lực công việc ngoài kia, những bản báo cáo dang dở, những chỉ tiêu đè nặng, hay những cuộc đối thoại không hồi kết với đồng nghiệp, hãy tạm gác chúng bên ngoài cánh cửa phòng ngủ. Công việc là phương tiện, không phải là gông cùm. Bạn đã nỗ lực hết mình và kết quả dù thế nào, đêm nay bạn xứng đáng được bình yên. Còn những lo toan về chồng con, về những mối quan hệ bạn bè, đôi khi khiến trái tim bạn thắt lại vì chưa như ý. Hãy nhìn chúng bằng một đôi mắt bao dung hơn. Gia đình và bạn bè giống như những mảnh ghép, có mảnh vuông vức, có mảnh góc cạnh. Những lần bất đồng hay mệt mỏi thực chất chỉ là những bài kiểm tra để chúng ta học cách kiên nhẫn và yêu thương đúng cách. Nếu cuộc đời luôn bằng phẳng, liệu ta có biết trân trọng những phút giây tĩnh lặng này? Những điều bất như ý ấy không phải để quật ngã bạn, mà là những nấc thang vô hình giúp tâm hồn bạn trở nên vững chãi và sâu sắc hơn. Hãy buông xuống những kỳ vọng quá lớn vào bản thân. Bạn không cần phải là một người hoàn hảo mỗi phút mỗi giây. Bạn có quyền mệt, có quyền buồn và có quyền để mọi thứ trôi đi. Hãy hình dung những muộn phiền trong lòng giống như những hạt cát trong lòng bàn tay. Càng nắm chặt, cát càng làm ta đau. Chỉ cần mở lòng bàn tay ra, gió sẽ mang chúng đi, trả lại cho bạn sự nhẹ nhõm thanh thản. Giữa sự im lặng của đêm thâu, hãy để tâm trí bạn chậm lại, thật chậm. Có bao giờ bạn tự hỏi, vì sao chúng ta cứ mãi miết chạy theo những ảo ảnh hạnh phúc ở phía chân trời xa tắp? Chúng ta leo lên những nấc thang địa vị, tích trữ những con số trong tài khoản, hay mong cầu sự công nhận từ những người xa lạ, để rồi khi chạm tay vào, ta lại thấy lòng mình trống rỗng đến lạ thường. Chúng ta thường đặt hạnh phúc ở thì tương lai, khi nào con lớn, khi nào mua được nhà, khi nào công việc ổn thỏa. Nhưng thực tế, hạnh phúc không phải là một đích đến nằm cuối con đường, mà là khả năng cảm nhận được hơi thở của chính mình ngay trong lúc này. Chúng ta cứ mãi đi tìm một cánh đồng hoa hồng rực rỡ ở một xứ sở xa xôi, mà quên mất rằng ngay bên cửa sổ nhà mình, một nhành cây nhỏ đang lặng lẽ xanh, một tách trà nóng đang tỏa hương thơm dịu. Sự bất như ý trong cuộc sống, từ những áp lực công việc khiến bạn mệt nhoài, đến những vụn vặt trong đời sống vợ chồng, hay những hiểu lầm với bạn bè, thực chất là những lời nhắc nhở. Chúng nhắc ta rằng thế giới này vốn dĩ không hoàn hảo, và chính sự không hoàn hảo đó mới là mảnh đất để hạt giống sự sống nảy mầm. Khi bạn chấp nhận rằng những khó khăn là một phần của hành trình trưởng thành, bạn sẽ không còn thấy chúng là gánh nặng. Bạn sẽ nhìn thấy trong mỗi giọt nước mắt là một bài học về sự thấu cảm, trong mỗi lần vấp ngã là một cơ hội để đôi chân thêm cứng cáp. Hãy thử nhìn vào bàn tay mình. Đã bao lâu rồi bạn không cảm ơn đôi tay ấy vì đã lao động không mệt mỏi? Hãy nhìn vào hơi thở của mình. Có bao giờ bạn nhận ra rằng chỉ cần còn thở được một hơi tự do, đó đã là một đặc ân lớn lao giữa cuộc đời đầy biến động này? Hạnh phúc thực ra rất giản đơn và vô cùng gần gũi. Nó nằm trong bữa cơm đạm bạc nhưng ấm cúng, trong cái nắm tay lặng lẽ của người bạn đời lúc bão giông, hay trong tiếng thở phào nhẹ nhõm sau một ngày dài tận hiến. Đừng biến mình thành một kẻ hành khất đi xin sự hạnh phúc từ thế giới bên ngoài. Hạnh phúc vốn là một kho báu nằm sâu trong tâm khảm, bị che lấp bởi lớp bụi mờ của những toan tính và lo âu. Khi bạn học cách buông,
không phải là buông bỏ trách nhiệm, mà là buông bỏ sự bám chấp vào những kết quả không như ý. Bạn sẽ thấy tâm mình nhẹ bẫng. Một tâm hồn nhẹ nhàng chính là một tâm hồn hạnh phúc. Hãy cứ để những lo toan ngoài kia lùi xa dần. Đêm nay, bạn không cần phải là một người quản lý tài giỏi, một người vợ toàn diện hay một người mẹ không sai sót. Bạn chỉ cần là chính mình, một tâm hồn đang học cách yêu thương những vết sẹo của thời gian. Những thử thách bạn đang trải qua thực chất là một sự rèn luyện âm thầm để bạn có đủ bản lĩnh ôm lấy hạnh phúc thực sự. Thứ hạnh phúc không đến từ sự đủ đầy của vật chất, mà đến từ sự bình an của trái tim. Cứ để mình trôi dần vào vùng không gian yên tĩnh ấy, nơi không còn những tiếng ồn ào của danh lợi, chỉ còn tiếng đập nhẹ nhàng của một trái tim đã biết cách bao dung với chính mình. Giữa sự im lặng của đêm thâu, hãy để tâm trí bạn chậm lại, thật chậm. Có bao giờ bạn tự hỏi, vì sao chúng ta cứ mãi miết chạy theo những ảo ảnh hạnh phúc ở phía chân trời xa tắp? Chúng ta leo lên những nấc thang địa vị, tích trữ những con số trong tài khoản, hay mong cầu sự công nhận từ những người xa lạ, để rồi khi chạm tay vào, ta lại thấy lòng mình trống rỗng đến lạ thường. Chúng ta thường đặt hạnh phúc ở thị tương lai, khi nào con lớn, khi nào mua được nhà, khi nào công việc ổn thỏa. Nhưng thực tế, hạnh phúc không phải là một đích đến nằm cuối con đường, mà là khả năng cảm nhận được hơi thở của chính mình ngay trong lúc này. Chúng ta cứ mãi đi tìm một cánh đồng hoa hồng rực rỡ ở một xứ sở xa xôi, mà quên mất rằng ngay bên cửa sổ nhà mình, một nhành cây nhỏ đang lặng lẽ xanh, một tách trà nóng đang tỏa hương thơm dịu. Sự bất như ý trong cuộc sống, từ những áp lực công việc khiến bạn mệt nhoài, đến những vụn vặt trong đời sống vợ chồng, hay những hiểu lầm với bạn bè, thực chất là những lời nhắc nhở. Chúng nhắc ta rằng thế giới này vốn dĩ không hoàn hảo, và chính sự không hoàn hảo đó mới là mảnh đất để hạt giống sự sống nảy mầm. Khi bạn chấp nhận rằng những khó khăn là một phần của hành trình trưởng thành, bạn sẽ không còn thấy chúng là gánh nặng. Bạn sẽ nhìn thấy trong mỗi giọt nước mắt là một bài học về sự thấu cảm, trong mỗi lần vấp ngã là một cơ hội để đôi chân thêm cứng cáp. Hãy thử nhìn vào bàn tay mình. Đã bao lâu rồi bạn không cảm ơn đôi tay ấy vì đã lao động không mệt mỏi? Hãy nhìn vào hơi thở của mình. Có bao giờ bạn nhận ra rằng chỉ cần còn thở được một hơi tự do, đó đã là một đặc ân lớn lao giữa cuộc đời đầy biến động này? Hạnh phúc thực ra rất giản đơn và vô cùng gần gũi. Nó nằm trong bữa cơm đạm bạc nhưng ấm cúng, trong cái nắm tay lặng lẽ của người bạn đời lúc bão giông, hay trong tiếng thở phào nhẹ nhõm sau một ngày dài tận hiến. Đừng biến mình thành một kẻ hành khất đi xin sự hạnh phúc từ thế giới bên ngoài. Hạnh phúc vốn là một kho báu nằm sâu trong tâm khảm, bị che lấp bởi lớp bụi mờ của những toan tính và lo âu. Khi bạn học cách buông, không phải là buông bỏ trách nhiệm, mà là buông bỏ sự bám chấp vào những kết quả không như ý, bạn sẽ thấy tâm mình nhẹ bẫng. Một tâm hồn nhẹ nhàng chính là một tâm hồn hạnh phúc. Hãy cứ để những lo toan ngoài kia lùi xa dần. Đêm nay, bạn không cần phải là một người quản lý tài giỏi, một người vợ toàn diện hay một người mẹ không sai sót. Bạn chỉ cần là chính mình, một tâm hồn đang học cách yêu thương những vết sẹo của thời gian. Những thử thách bạn đang trải qua thực chất là một sự rèn luyện âm thầm để bạn có đủ bản lĩnh ôm lấy hạnh phúc thực sự. Thứ hạnh phúc không đến từ sự đủ đầy của vật chất, mà đến từ sự bình an của trái tim. Cứ để mình trôi dần vào vùng không gian yên tĩnh ấy, nơi không còn những tiếng ồn ào của danh lợi, chỉ còn tiếng đập nhẹ nhàng của một trái tim đã biết cách bao dung với chính mình. Gửi những người con đang gồng gánh cả thế gian. Có những ngày ta mệt mỏi đến mức chỉ muốn gục ngã, nước mắt cứ trực trào vì những tủi hờn chẳng thể gọi tên. Ta đã quá mạnh mẽ để lo cho tất cả mọi người, nhưng lại quên mất việc phải vỗ về chính mình. Người ơi, Phật không dạy ta phải chịu đựng trong đau khổ, Ngài dạy ta cách buông xuống để tìm lại nụ cười. Hãy để buổi nghe pháp này là vòng tay ấm áp, ôm lấy những vết thương rướm máu bấy lâu nay. Hãy khóc cho nhẹ lòng, rồi sau đó xin hãy mỉm cười vì bạn xứng đáng được bình an. Dành cho ai đang chơi với giữa dòng đời ngược xuôi. Cuộc đời là những chuyến đi không ngày trở lại. Ta cứ mãi đuổi theo những thứ phù du, để rồi khi nhìn lại, trái tim đã chằng chịt những vết sẹo trầm luân. Có những nỗi đau ta giấu kín,
có những giọt nước mắt chảy ngược vào trong vì sợ người đời phán xét. Nhưng trước Phật đài, ta không cần phải diễn vai mạnh mẽ. Hãy cứ để lòng mình tan ra trong tiếng kinh kệ, để sự từ bi gột rửa đi những oán hận, lầm lỗi. Khi ta thực sự biết buông, đó là lúc ta tìm thấy thiên đường giữa cõi tạm gian nan này. Lời vỗ về cho những tâm hồn đơn độc: bạn không cô đơn đâu, vì giữa biển đời mênh mông này, ánh sáng Phật Pháp vẫn luôn soi rọi, chờ đợi bạn quay về nương tựa. Đừng để lòng mình khô héo vì những người đã quay lưng hay những điều đã mất. Càng giữ chặt tay càng đau, càng luyến lưu, lòng càng khổ. Hãy học cách cảm ơn cả những nghịch cảnh, vì chính chúng đã đưa bạn đến với con đường giác ngộ. Nguyện cho những giọt nước mắt hôm nay sẽ trở thành những đóa sen thơm ngát, nở rộ trong tâm hồn mỗi người con Phật đang hiện diện nơi đây. Sự thức tỉnh sau những cơn mê dài, chúng ta đã dành nửa đời người để tranh đấu, hơn thua, để rồi cuối cùng nhận ra thứ ta cần nhất lại là một phút giây tĩnh lặng. Nước mắt rơi không phải vì yếu đuối, mà vì ta đã nhận ra mình đã ngược đãi bản thân quá lâu trong vòng xoáy danh lợi. Xin hãy dừng lại, thở một hơi thật sâu và buông hết những gánh nặng trên vai xuống. Thế gian này vốn dĩ không có gì thuộc về ta, đến cái thân xác này cũng là vay mượn. Vậy sao không mỉm cười thản nhiên mà bước đi, để lòng thanh thản như mây bay giữa trời đại ngàn. Lời nguyện cầu bình an từ trái tim, Phật Pháp giác ngộ thấu cảm những nhọc nhằn, những đêm trắng thức giấc với nỗi lo toan cơm áo, những nỗi đau chia lìa âm dương cách biệt. Mỗi chúng ta đều là một lữ khách mang theo hành trang đầy những muộn phiền. Nhưng đêm nay, xin hãy để lại tất cả bên ngoài cánh cửa này. Hãy để lời dạy của chư Phật vỗ về tâm hồn bạn như lời mẹ ru năm nào. Khóc một lần cho cạn lòng, rồi hãy buông tay để thấy đời vẫn đẹp, để thấy mình vẫn còn nhân duyên lớn lao, được sống trong tình thương và sự tỉnh thức. Lời vỗ về cho những đứa trẻ lạc lối trong hình hài người lớn. Có bao giờ giữa dòng đời tấp nập, bạn bỗng thấy lòng mình trống rỗng đến cùng cực? Ta đã mãi miết đi tìm sự công nhận của thế gian, gồng mình mạnh mẽ để làm chỗ dựa cho tất cả, nhưng lại bỏ quên chính đứa trẻ nhỏ đang run rẩy, cô độc ngay trong tâm hồn mình. Người ơi, Phật Pháp không ở đâu xa, Ngài đang ở ngay trong hơi thở yếu ớt của bạn lúc mỏi mệt. Đêm nay, hãy cho phép mình được yếu đuối, được khóc như một đứa trẻ dưới chân Phật, để lòng từ bi ôm lấy những tuổi hờn bấy lâu. Khóc đi cho cạn lòng, rồi ta lại thương mình, thương đời, buông xuống gánh nặng, để thấy mình vẫn còn một lối về. Sự thức tỉnh trước lẽ vô thường và sự chia ly. Thế gian này vốn là một cõi tạm, chúng ta gặp nhau rồi lại ly biệt, như mây tụ rồi lại tán giữa hư không. Có những người ta yêu thương nhất đã hóa thành cát bụi, có những lời xin lỗi ta chưa kịp nói đã thành nỗi đau muôn đời. Nhưng bạn biết không, trong tâm linh không có sự mất đi vĩnh viễn, chỉ có sự chuyển hóa của nhân duyên. Đừng để nước mắt chảy dài trong sự oán trách hay tiếc nuối. Hãy để mỗi giọt lệ rơi là một lời nguyện cầu, một sự hóa giải cho những oan trái cũ. Khi trái tim bạn thực sự biết buông bỏ và tha thứ, đó là lúc người thân yêu của bạn và cả chính bạn được giải thoát thực sự. Lời tự tình của một tâm hồn đã qua bao bão giông. Trải qua nửa đời người, ta mới chợt nhận ra danh lợi như sương khói, hận thù như thuốc độc. Ta đã từng đau đến mức không thể thở nổi, từng hận đến mức trái tim chai sạn thành đá. Nhưng dưới ánh sáng của Phật Pháp, ta hiểu rằng mọi khổ đau đều là bài học để ta trưởng thành. Vết thương càng sâu, đóa sen tâm hồn càng có cơ hội nở rộ thanh cao. Đừng sợ những vết sẹo, vì đó là nơi ánh sáng của sự giác ngộ len lỏi vào. Xin hãy dùng lòng trắc ẩn để tưới tẩm cho tâm hồn đang khô héo. Buông tay không phải là mất tất cả, mà là để thấy đôi bàn tay mình thênh thang đón lấy sự bình yên đích thực. Nỗi niềm về công ơn, sinh thành và sự hối lỗi. Trong sâu thẳm, mỗi người con Phật có một nỗi đau luôn đau đáu. Đó là sự vô tâm trước mái đầu bạc trắng của cha, trước đôi bàn tay gầy guộc của mẹ. Ta dành cả thanh xuân để theo đuổi những thứ xa xôi, mà quên mất rằng hai vị Phật sống ở nhà đang dần dà đi theo năm tháng. Nghe Pháp đêm nay, xin hãy để giọt nước mắt sám hối được rơi xuống. Cầu nguyện cho cha mẹ bình an, cầu nguyện cho lòng con biết đủ để dừng lại và quay về. Cuộc đời ngắn ngủi lắm, đừng để khi chỉ còn lại nấm mồ xanh mới hiểu thế nào là buông bỏ muộn màng.
Hãy yêu thương khi con tim còn đập, khi đôi mắt còn có thể nhìn thấy nhau. Tiếng gọi của sự giải thoát và hòa quyện cùng vũ trụ. Đêm nay, hãy để linh hồn bạn được hòa tan vào tiếng kinh, tiếng kệ. Hãy tưởng tượng bạn đang đứng trước biển cả bao la của lòng từ bi, nơi mọi tội lỗi, mọi tổn thương đều được gột rửa sạch trong. Bạn không chỉ là một cá thể nhỏ bé đơn độc, bạn là một phần của vũ trụ, là hơi thở của ngàn năm giác ngộ. Đừng để những vụn vặt thế gian trói buộc cánh chim thiên di trong bạn. Hãy mỉm cười với nỗi đau, bao dung với kẻ thù và trân trọng từng phút giây tỉnh thức. Khi giọt nước mắt cuối cùng của sự chấp ngã rơi xuống, bạn sẽ thấy mình nhẹ tênh như mây khói, tự tại bước đi giữa cõi hồng trần mà chẳng chút vướng bận. Để chạm đến tận cùng của nỗi đau, khiến người nghe cảm thấy như từng lời đang nói. Thay cho nỗi lòng thầm kín nhất của họ, các câu bình luận cần xoáy sâu vào sự cô đơn, sự phản bội và những tổn thương mà họ cố che giấu. Nỗi đau của sự bội tín và lòng người bạc bẽo. Có những vết thương không hề chảy máu nhưng lại khiến ta đau đến nghẹt thở. Đó là lúc người ta tin tưởng nhất lại là người đâm nhát dao sâu nhất vào tim ta. Ta đã sống hết lòng để rồi nhận lại sự quay lưng lạnh lùng, sự phản bội cay đắng. Nước mắt rơi đêm nay không phải vì ta yếu đuối, mà vì trái tim này đã phải chịu đựng quá nhiều sự tàn nhẫn của lòng người. Người ơi, đừng dằn vặt mình vì lỗi lầm của kẻ khác nữa. Họ có quyền rời đi, nhưng bạn có quyền được bình yên. Hãy khóc cho cạn những uất ức bấy lâu, rồi hãy để Phật Pháp dắt bạn ra khỏi vũng lầy của hận thù. Nỗi đau của sự hối hận muộn màng cha mẹ. Nỗi đau lớn nhất đời người là khi muốn báo hiếu thì cha mẹ đã không còn, muốn nói lời xin lỗi thì chỉ còn lại nấm mồ xanh cọt. Có những người dành cả đời để chạy theo tiền tài, danh vọng, để rồi khi đứng trên đỉnh cao mới nhận ra mình đã đánh mất những điều vô giá nhất. Giọt nước mắt sám hối đêm nay dù có muộn màng, nhưng đó là ánh sáng khởi đầu cho sự tỉnh thức. Đừng để lòng mình chết héo trong dằn vặt. Hãy dùng tình thương để làm những việc ý nghĩa cho đời. Coi đó là đóa hoa lòng gửi đến cửu huyền thất tổ. Cầu mong những linh hồn đau đớn tìm thấy sự tha thứ ngay trong giây phút này. Nỗi đau của sự cô độc giữa thế gian đông đúc. Đau đớn nhất không phải là ở một mình, mà là giữa hàng vạn người, nhưng không một ai thấu hiểu. Ta mang một chiếc mặt nạ tươi cười với đời, nhưng khi đêm về chỉ còn ta đối diện với căn phòng trống và nỗi cô đơn bủa vây như muốn nuốt chửng lấy tâm hồn. Ta đã mệt mỏi với việc phải làm hài lòng tất cả, mệt mỏi với việc giả vờ mình ổn. Hãy nhìn vào sâu thẳm nỗi đau đó, đừng chạy trốn nó nữa. Phật Pháp chính là người bạn tri kỷ duy nhất, không bao giờ bỏ rơi bạn. Hãy để giọt lệ rơi xuống, rửa trôi đi lớp mặt nạ giả tạo, để bạn được là chính mình, một linh hồn dù tổn thương nhưng vẫn đầy tôn nghiêm. Nỗi đau về sự vô thường, mất đi thứ mình coi là tất cả. Có những thứ ta từng coi là hơi thở, là mạng sống, nhưng rồi vô thường ập đến và cướp đi tất cả trong chớp mắt. Ta gào thét hỏi, ông trời tại sao lại bất công, tại sao lại là ta? Nỗi đau ấy như một mũi dao xoáy vào tim mỗi khi ta chạm vào những ký ức cũ. Nhưng người ơi, càng níu kéo, nỗi đau càng dài, càng chấp niệm, linh hồn càng tan nát. Nước mắt rơi hôm nay là để tiễn biệt những gì đã cũ, để ta hiểu rằng chẳng có gì là của ta mãi mãi. Buông tay không phải là quên đi, mà là để người ra đi được thanh thản và người ở lại tìm thấy lối thoát cho chính mình. Nỗi đau của sự tự trừng phạt, sám hối lỗi lầm. Ta đã từng lầm lỡ, từng gây ra những nỗi đau cho người khác, và giờ đây ta đang phải trả giá bằng sự dằn vặt khôn nguôi. Mỗi đêm tỉnh giấc, bóng ma của quá khứ lại hiện về bóp nghẹt trái tim ta. Ta tự hỏi mình có xứng đáng được tha thứ, có xứng đáng được hạnh phúc. Hãy để nước mắt này là dòng sông gột rửa những tội lỗi đã qua. Phật không bao giờ xua đuổi một người biết quay đầu. Đừng dùng nỗi đau để trừng phạt mình thêm nữa. Hãy dùng nó để chuyển hóa thành lòng từ bi. Khi bạn biết đau nỗi đau của người khác, đó là lúc vết thương của chính bạn bê. Nỗi đau của sự hy sinh vô nghĩa và lòng người bạc bẽo. Bạn đã dành cả thanh xuân, vắt kiệt tâm can để vun vén cho một người, để rồi nhận lại chỉ là sự khinh rẻ và những lời nói như dao đâm vào lòng ngực. Bạn tự hỏi mình đã sai ở đâu?
Sai lầm lớn nhất của bạn là thương người khác hơn chính mạng sống của mình, là biến mình thành ngọn nến đốt cháy đến cạn, cùng để soi đường cho kẻ không biết ơn. Đêm nay, nhìn vào vệt nước mắt dài trên má, bạn có thấy xót xa cho chính mình không? Đừng đợi kẻ bạc tình quay đầu, hãy tự tay nhặt lấy những mảnh vỡ của trái tim mình. Phật Pháp sẽ giúp bạn hàn gắn, nhưng chính bạn phải là người đầu tiên biết thương lấy linh hồn đang rướm máu của mình. Sự thật tàn khốc của hai chữ vô thường khi trắng tay sau một đêm. Cả đời chắc chiêu, đánh đổi sức khỏe, bỏ lỡ cả những bữa cơm gia đình để xây đắp cái gọi là sự nghiệp và tương lai. Để rồi khi cơn bão vô thường quét qua, bạn đứng trơ trọi giữa đống đổ nát, nhận ra mình chẳng có gì trong tay ngoài sự già nua và cô độc. Tiền tài không mua được hơi thở, danh vọng không xoa dịu được nỗi đau khi người thân yêu nhất rời bỏ ta mà đi. Giọt nước mắt đêm nay có cay đắng không khi bạn nhận ra mình đã đi nhầm đường quá lâu. Hãy khóc thật to cho sự u mê của mình, khóc để tỉnh giấc, để hiểu rằng nếu không tìm về nương tựa nơi Phật tính, ta mãi mãi chỉ là kẻ hành khất nghèo hèn giữa cõi tạm phù du này. Nỗi đau của sự phản bội từ những người ruột thịt. Có nỗi đau nào xé lòng hơn khi kẻ gây ra vết thương cho bạn lại chính là người mang cùng dòng máu. Sự tranh giành, tính toán và những lời cay độc từ người thân khiến bạn thấy thế gian này thật tăm tối. Bạn uất ức, bạn hận thù, bạn muốn gào thét vì sự bất công. Nhưng người ơi, hận thù là liều thuốc độc mà bạn uống vào nhưng lại mong người khác chết. Càng ôm lấy nỗi đau này, linh hồn bạn càng thối rữa. Phật dạy rằng tất cả là nhân duyên, là nợ nần từ muôn kiếp trước. Hãy để nước mắt rửa trôi những oán hận này đi, buông tay, không phải vì họ xứng đáng, mà vì bạn không thể để những kẻ đó tiếp tục giam cầm cuộc đời bạn trong đau khổ. Sự cô đơn tận cùng khi chết đi giữa những lời giả dối. Bạn sợ cái chết? Không, điều bạn sợ nhất là khi nhắm mắt xuôi tay, quanh giường chỉ toàn là những giọt nước mắt giả tạo và những kẻ đang tính toán xem bạn để lại được bao nhiêu tiền. Cả cuộc đời sống vì cái nhìn của thiên hạ, cung phụng những mối quan hệ xã giao hời hợt, để rồi lúc tâm hồn kiệt quệ nhất, chẳng có một bàn tay nào thật tâm nắm lấy tay bạn. Hãy nhìn vào sự thật phũ phàng đó để thấy mình đã phí hoài bao năm tháng. Đêm nay, hãy để sự cô đơn này giết chết cái tôi kiêu ngạo của bạn, để bạn thực sự khiêm nhường quay về bên cửa Phật. Chỉ có sự giác ngộ mới là người bạn trung thành nhất tiễn bạn đi qua cửa tử. Nỗi đau sám hối khi đôi tay đã nhúng chạm. Có những đêm bạn không dám tắt đèn vì sợ đối diện với bóng ma của những lỗi lầm mình đã gây ra. Bạn đã lừa dối, đã tổn thương, đã vì lòng tham mà giẫm nát hạnh phúc của người khác. Giờ đây, sự dằn vặt đang gặm nhấm bạn từng ngày như hàng ngàn mũi kim đâm vào đại não. Bạn thấy mình bẩn thỉu, không xứng đáng được cứu rỗi. Nhưng hãy nghe này, chính nỗi đau tột cùng này là dấu hiệu duy nhất cho thấy thiên tính trong bạn vẫn chưa chết hẳn. Đừng chạy trốn nữa, hãy quỳ xuống để nước mắt sám hối hòa cùng lời kinh kệ. Chỉ khi bạn chấp nhận mình đã sai và dám đối diện với bóng tối của chính mình, ánh sáng từ bi mới có thể len lỏi vào để hồi sinh linh hồn bạn. Buông bỏ sự cố chấp trong tình cảm, thương mình sau bao năm tuyệt vọng. Bạn đã dành cả một thời tuổi trẻ để chạy theo một người không thuộc về mình, vắt kiệt lòng tin để đổi lấy những lời nói dối, và dùng cả mạng sống để bảo vệ một tình yêu vốn đã nguội lạnh từ lâu. Nhìn vào gương đi, bạn có thấy xót xa cho đôi mắt đã mờ đục vì khóc thầm bấy lâu nay. Người ta có thể quay lưng, nhưng xin bạn đừng tự bỏ rơi chính mình. Buông tay không phải là bạn thua cuộc, mà là bạn trả tự do cho một linh hồn đã quá mệt mỏi. Đêm nay, hãy để nước mắt rơi một lần cuối cho kẻ không xứng đáng, rồi đứng dậy thương lấy mình, vì nếu bạn không thương bạn, chẳng ai làm điều đó cả. Buông bỏ nỗi đau mất mát gửi người đã khuất. Có những sự ra đi khiến trái tim ta vĩnh viễn khuyết đi một mảnh. Có những bóng hình mà dù ta có gào thét đến lạc giọng cũng chẳng bao giờ quay trở lại. Bạn ôm lấy những kỷ vật, sống trong những hồi ức đau đớn và tự giam mình trong căn phòng của quá khứ. Nhưng người ơi, người đi đã đi rồi. Nếu bạn cứ mãi khổ lụy, linh hồn họ làm sao thanh thản mà siêu thoát. Buông bỏ ở đây không phải là quên đi, mà là gói ghém tình thương vào sâu trong tim để sống tiếp một đời ý nghĩa. Hãy mỉm cười để người ra đi được nhẹ lòng,
Đó mới là sự hiếu nghĩa và tình yêu cao thượng nhất. Buông bỏ gánh nặng, phải làm hài lòng thiên hạ. Bạn đã sống bao nhiêu năm cho giấc mơ của người khác. Bạn gồng mình lên để trở thành đứa con ngoan, người vợ hiền, người chồng giỏi theo tiêu chuẩn của thế gian. Để rồi đêm về chỉ còn lại một tâm hồn rỗng tuếch và kiệt quệ. Bạn sợ người ta phán xét, sợ bị ghét bỏ, nên bạn đã vứt bỏ chính bản thân mình vào gió tối. Đừng hành hạ mình thêm nữa. Thế gian này rộng lớn, nhưng cuộc đời bạn lại quá ngắn ngủi. Hãy buông xuống chiếc mặt nạ hoàn hảo đó đi. Khóc đi cho cạn những uất ức vì đã phải sống giả dối quá lâu. Chỉ khi bạn dám buông bỏ sự kỳ vọng của người đời, bạn mới thực sự được sinh ra một lần nữa. Buông bỏ hận thù, hóa giải liều thuốc độc trong tim. Sự hận thù giống như việc bạn ôm một hòn than nóng đỏ với ý định ném vào người khác, nhưng người bị bỏng đầu tiên lại chính là đôi tay bạn. Bạn căm phẫn vì sự bất công, bạn nguyền rủa kẻ đã làm hại mình, và vô tình bạn đã biến trái tim mình thành một hầm tối đầy u ám. Càng hận, bạn càng gắn chặt cuộc đời mình với kẻ đó. Tại sao bạn lại để kẻ thù định đoạt niềm vui của mình? Buông bỏ hận thù không phải là tha thứ cho họ, mà là tha thứ cho chính mình, để trái tim không còn rỉ máu mỗi khi nghĩ về quá khứ. Hãy để ánh sáng Phật Pháp xoa dịu vết thương, để hận thù hóa mây khói, trả lại cho bạn sự tự tại vốn có. Buông bỏ hào quang ảo ảnh, sám hối sau những phù hoa. Chúng ta đã từng điên cuồng lao vào vòng xoáy tiền tài, danh vọng, dùng mọi thủ đoạn để đứng trên vai người khác. Ta tưởng mình có tất cả, nhưng khi cơn bão vô thường ập đến, khi bệnh tật hay tuổi già gõ cửa, ta mới nhận ra mình trắng tay trên chính đống tài sản ấy. Giọt nước mắt sám hối đêm nay thật đắng chát, nhưng cũng thật quý giá. Hãy buông xuống cái tôi ngạo mạn, buông xuống những tham vọng không đáy đã làm mờ mắt ta bấy lâu. Trở về với hơi thở bình yên dưới chân Phật, bạn sẽ thấy rằng một chén trà thanh đạm giữa sự tĩnh lặng của tâm hồn còn giá trị hơn vạn lần lầu son gác tía mà tâm hồn đầy bão giông. Buông bỏ là khi đôi tay không còn rướm máu. Có bao giờ bạn tự hỏi tại sao khi quyết định buông tay một người hay một sự việc đã từng là tất cả, ta lại thấy lòng nhẹ tênh như vừa trút bỏ 1000 cân gánh nặng? Bởi vì bấy lâu nay ta cứ cố chấp nắm chặt một nhành gai sắc nhọn, càng giữ chặt tay càng rướm máu, lòng càng nát tan. Giây phút bạn dám mở lòng bàn tay ra, nỗi đau thấu xương ấy mới dừng lại. Nước mắt rơi lúc này không phải vì tiếc nuối, mà vì ta thấy xót xa cho chính mình đã hành hạ bản thân quá lâu. Buông đi bạn ơi, để đôi tay ấy còn được ôm ấp những đóa hoa bình an đang chờ đợi phía trước. Khi tâm hồn không còn là nhà tù của chính mình, tại sao khi buông lại thấy an lạc đến thế? Vì bấy lâu nay bạn đã biến trái tim mình thành một nhà tù, giam cầm đủ loại hận thù, trách móc và những tổn thương cũ kỹ. Đã tự hành hạ mình bằng những ký ức không vui, tự trói buộc mình bằng những kỳ vọng quá tầm tay. Khi bạn nói câu thôi, tùy duyên đi, chính là lúc bạn tự tay mở cửa ngục, thả tự do cho linh hồn mình. Cảm giác nhẹ nhõm ấy chính là tiếng thở phào của tâm linh sau bao năm tháng bị bóp nghẹt. Hãy cứ khóc một lần thật to, rồi mỉm cười đón nhận bầu trời tự do đang mở ra trong tâm tưởng. Sự thức tỉnh, thế gian này vốn dĩ là vay mượn. Ta thấy nhẹ lòng khi buông, bởi ta vừa nhận ra một sự thật cay đắng nhưng vĩ đại. Trên đời này chẳng có gì thuộc về ta mãi mãi, ngay cả hơi thở này cũng là vay mượn của đất trời. Khi ta cứ cố vơ vét, cố giữ khư khư danh lợi hay tình cảm, ta chỉ thêm mệt mỏi và lo sợ mất mát. Buông là khi bạn trả lại mọi thứ cho vũ trụ, trả lại những ưu phiền cho quá khứ. Khi không còn gì để mất, ta mới thực sự có tất cả. Giọt nước mắt rơi xuống, lúc này là sự giao thoa giữa con người nhỏ bé và sự bao dung vô tận của Phật Pháp. Nhẹ nhàng lắm, thanh thản lắm người ơi. Buông bỏ cái tôi để tìm thấy ta thực sự. Cái làm ta đau nhất không phải là người đời, mà là cái tôi quá lớn của chính mình. Ta đau vì thấy mình bị xúc phạm, ta khổ vì thấy mình không được tôn trọng. Nhưng khi đứng trước ánh hào quang từ bi, ta thấy cái tôi ấy nhỏ bé và nực cười làm sao. Giây phút bạn buông bỏ cái tôi ngạo mạn, buông bỏ sự tự ái tầm thường, bạn sẽ thấy tâm mình rộng mở như biển cả. Sóng gió ngoài kia vẫn thế, nhưng lòng bạn đã là mặt hồ tĩnh lặng. Cảm giác nhẹ nhõm này
chính là phần thưởng cho những ai dám chiến thắng bản thân mình để sống một cuộc đời khiêm nhường và tỉnh thức. Lời tự tình với quá khứ, cảm ơn vì đã kết thúc. Tại sao khi buông bỏ một nỗi đau dai dẳng, ta lại thấy tâm an đến lạ kỳ? Đó là vì ta đã học được cách tha thứ, không phải tha thứ cho kẻ làm ta đau, mà là tha thứ cho chính mình vì đã không đủ thông tuệ để buông tay sớm hơn. Đừng nhìn về quá khứ với đôi mắt u sầu nữa, hãy nhìn nó bằng sự biết ơn, vì nhờ nó mà ta biết đau, và nhờ đau mà ta biết tìm về nương tựa nơi cửa Phật. Nước mắt hôm nay sẽ tưới mát cho mảnh đất tâm hồn đang khô héo, để từ đó những mầm non của sự hỷ lạc bắt đầu vươn lên. Buông đi để thấy rằng hạnh phúc đích thực chưa bao giờ nằm ở phía sau. Khi tâm an, bão giông chỉ là một khúc nhạc. Có những ngày ta thấy cả thế giới như quay lưng lại, bão tố bủa vây và lòng người lạnh lẽo hơn cả mùa đông. Ta cứ mãi miết chạy ra ngoài kia để dẹp yên sóng gió, nhưng lại quên mất rằng bão thực sự nằm ở trong tim. Người ơi, chỉ cần lòng bạn bình thản thì dù cả thế giới có sụp đổ, bạn vẫn đứng vững như một ngọn núi uy nghiêm. Nước mắt hôm nay rơi không phải vì khổ đau, mà vì ta chợt hiểu ra bấy lâu nay ta đã quá tàn nhẫn với chính mình. Đêm nay hãy để tâm được an yên dưới chân Phật, bạn sẽ thấy đời này chẳng còn gì là phiền não nữa. Sự giải thoát ngay giữa cõi hồng trần. Tại sao ta cứ mãi đi tìm hạnh phúc ở những lầu son gác tía, ở những lời khen tặng phù du, để rồi khi trắng tay ta đau đớn như bị xẻ thịt lột da. Giây phút bạn nhận ra tâm an thì dù ăn bát cơm rau, ngủ dưới mái nhà tranh cũng thấy như ở cõi cực lạc. Đó mới là lúc bạn thực sự sống. Đừng để những muộn phiền ngoài kia làm đục màu mắt bạn. Hãy khóc cho sự thức tỉnh này, khóc để rửa trôi những tham cầu vô vọng. Khi tâm đã an rồi, mọi sự trên đời này cũng chỉ nhẹ như một làn gió thoảng qua, chẳng thể làm lay động đóa sen trong lòng bạn được nữa. Lời tự tình với những vết thương đã lành. Ta từng nghĩ mình sẽ chết vì nỗi đau này, từng nghĩ cuộc đời mình đã kết thúc khi người ấy ra đi, hoặc khi sự nghiệp tan vỡ. Nhưng bạn nhìn xem, chúng ta vẫn đang thở, vẫn đang được ngồi đây nghe Pháp. Mọi sự đều là nhân duyên, đau khổ hay hạnh phúc cũng từ tâm mà ra. Đừng trách người, đừng hận đời, hãy quay về dọn dẹp lại ngôi nhà tâm hồn mình cho thật sạch sẽ và tĩnh lặng. Một khi tâm đã an, bạn sẽ nhìn những kẻ từng hại mình bằng ánh mắt từ bi, nhìn những mất mát bằng sự biết ơn. Đó chính là đỉnh cao của sự tự tại mà không tiền bạc nào mua được. Buông xuống cái tôi để thấy đời nhẹ tênh. Cả đời ta khổ vì cái chữ tôi. Tôi muốn, tôi cần, tôi phải là duy nhất. Chính cái tôi ấy đã giam cầm ta trong ngục tù của sự đố kỵ và mệt mỏi. Đêm nay, dưới hào quang của Phật Pháp, xin hãy một lần buông cái tôi ấy xuống. Bạn sẽ thấy mình hòa tan vào vũ trụ, nhẹ nhõm đến lạ kỳ. Khi không còn so đo hơn thấp, không còn mong cầu chiếm hữu, tâm bạn tự khắc sẽ bình lặng như mặt hồ không gợn sóng. Vạn sự từ đó cũng trở nên êm đềm, chẳng còn tiếng cãi vã, chẳng còn sự oán than. Hãy để giọt nước mắt này là lời chia tay sau cùng với những phiền não xa xưa. Khúc ca hoàn lương của linh hồn. Bạn có thấy không? Khi ta thôi không còn vùng vẫy trong vũng lầy của quá khứ, khi ta chấp nhận tất cả những khiếm khuyết của chính mình, đó là lúc tâm ta bắt đầu an lại. Phiền não vốn không có thật, nó chỉ là bóng ma do tâm trí ta tự vẽ ra. Hãy chạm vào trái tim mình và nói: mọi chuyện qua rồi, an nghỉ đi thôi. Tiếng nhạc thiền, lời kinh kệ lúc này sẽ xoa dịu mọi vết rách trong linh hồn bạn. Chỉ cần tâm bạn an yên, thì một bước đi cũng là hoa nở, một hơi thở cũng là phước lành. Nguyện cho tất cả quý Phật tử từ đây về sau, đời đời được sống trong sự tĩnh lặng vô biên của một tâm hồn thức tỉnh. Thử thách chỉ là gia vị để thành công thêm đậm đà. Cứ mỉm cười rồi mọi chuyện sẽ qua. Sóng gió càng lớn, bản lĩnh càng cao. Giữ vững nụ cười và tiếp tục tiến về phía trước nhé. Thay vì than vãn về bóng tối, hãy tự thắp sáng bằng nụ cười lạc quan. Chông gai chính là nấc thang để trưởng thành. Tâm an thế giới an. Chỉ cần ta còn nở nụ cười, chẳng có khó khăn nào là không thể vượt qua. Mỉm cười trước nghịch cảnh là đỉnh cao của sự mạnh mẽ. Chúc cả nhà luôn kiên tâm và rạng rỡ. Gieo hạt giống lành, gặt quả báo ngọt. Cuộc sống công bằng lắm,
cứ sống thiện lương rồi trời xanh sẽ tự an bài. Nhân quả không ở đâu xa, nó nằm ngay trong từng suy nghĩ và hành động của ta hôm nay. Sống tốt để gặt hái bình an. Muốn biết tương lai thế nào, hãy nhìn việc ta đang làm. Muốn biết quá khứ ra sao, hãy nhìn những gì ta đang nhận. Đừng trách cuộc đời sao quá khắt khe, hãy xem lại hạt giống mình đã gieo. Nhân quả tuy muộn nhưng chưa bao giờ sai. Lấy thiện đại người, lấy đức tu thân. Nhân quả là tấm gương phản chiếu chính xác nhất tâm hồn của mỗi chúng ta. Gửi những trái tim đang mang nặng nỗi lòng. Có những đêm dài ta thức trắng với những tổn thương. Nhưng người ơi, ôm chặt nỗi đau chỉ làm đôi tay thêm rướm máu. Hãy để nước mắt rửa trôi những muộn phiền đã qua. Khi ta thực lòng buông xuống, không phải là mất đi, mà là để đôi tay thênh thang đón nhận những đóa hoa bình an mới. Phật Pháp giác ngộ, mong bạn thương lấy chính mình, mỉm cười cho những ngày xanh trở lại. Dành cho ai đang vướng bận chuyện thế gian, cuộc đời này vốn dĩ là một chuyến tàu, người đến kẻ đi, hợp rồi lại tan. Đừng để những lời cay đắng hay những điều không như ý giam cầm trái tim mình trong u tối. Hãy để lòng mình bao dung như biển cả, học cách mỉm cười với cả những vết thương. Chỉ cần tâm ta tĩnh lặng, sóng gió ngoài kia rồi cũng hóa mây khói hư vô. Chúc đạo hữu tìm thấy sự tự tại giữa cõi hồng trần. Lời vỗ về cho những nỗi buồn chưa tên. Đôi khi buông tay không phải vì ta yếu đuối, mà vì ta đủ mạnh mẽ để hiểu rằng có những thứ không thuộc về mình. Đừng để giọt nước mắt rơi cho những điều đã cũ. Hãy để nó rơi vì sự thức tỉnh và lòng biết ơn. Sau cơn mưa trời lại sáng, sau những vấp ngã là sự trưởng thành kiên cường. Phật Pháp giác ngộ nguyện cầu ánh sáng từ bi xoa dịu mọi nỗi đau, mang lại niềm vui chân thật cho tất cả quý vị. Sống trọn vẹn cho hiện tại, chúng ta dành quá nhiều thời gian để tiếc nuối quá khứ và lo lắng cho tương lai, mà quên mất rằng hiện tại mới là món quà vô giá. Hãy thở một hơi thật nhẹ, buông hết những gánh nặng trên vai xuống. Thế gian này không có gì là mãi mãi, sao ta phải khổ lụy vì những thứ phù du. Mỉm cười với chính mình, yêu thương lấy hơi thở này, đó chính là con đường dẫn đến cực lạc ngay tại thế gian. Lời chúc an lạc từ trái tim. Phật Pháp giác ngộ, thấu hiểu những nhọc nhằn mà quý vị đã bước qua. Mỗi vết sẹo trên trái tim đều là một bài học của sự giác ngộ. Đừng oán trách, đừng bi sầu, hãy dùng lòng từ bi để chuyển hóa tất cả. Nguyện cho mỗi phút giây nghe Pháp hôm nay là một liều thuốc quý, tưới tẩm cho tâm hồn đang khô héo được hồi sinh, để mỗi Phật tử chúng ta đều có thể mỉm cười bước đi trong hào quang của sự tự do và thanh thản. Gửi những người con đang gồng gánh cả thế gian. Có những ngày ta mệt mỏi đến mức chỉ muốn gục ngã, nước mắt cứ trực trào vì những tủi hờn chẳng thể gọi tên. Ta đã quá mạnh mẽ để lo cho tất cả mọi người, nhưng lại quên mất việc phải vỗ về chính mình. Người ơi, Phật không dạy ta phải chịu đựng trong đau khổ, Ngài dạy ta cách buông xuống để tìm lại nụ cười. Hãy để buổi nghe Pháp này là vòng tay ấm áp, ôm lấy những vết thương rướm máu bấy lâu nay. Hãy khóc cho nhẹ lòng, rồi sau đó xin hãy mỉm cười vì bạn xứng đáng được bình an. Dành cho ai đang chơi với giữa dòng đời ngược xuôi, cuộc đời là những chuyến đi không ngày trở lại. Ta cứ mãi đuổi theo những thứ phù du, để rồi khi nhìn lại, trái tim đã chằng chịt những vết sẹo trầm luân. Có những nỗi đau ta giấu kín, có những giọt nước mắt chảy ngược vào trong vì sợ người đời phán xét. Nhưng trước Phật đài, ta không cần phải diễn vai mạnh mẽ. Hãy cứ để lòng mình tan ra trong tiếng kinh kệ, để sự từ bi gột rửa đi những oán hận, lầm lỗi. Khi ta thực sự biết buông, đó là lúc ta tìm thấy thiên đường giữa cõi tạm gian nan này. Lời vỗ về cho những tâm hồn đơn độc, bạn không cô đơn đâu. Vì giữa biển đời mênh mông này, ánh sáng Phật Pháp vẫn luôn soi rọi, chờ đợi bạn quay về nương tựa. Đừng để lòng mình khô héo vì những người đã quay lưng hay những điều đã mất. Càng giữ chặt, tay càng đau, càng luyến lưu, lòng càng khổ. Hãy học cách cảm ơn cả những nghịch cảnh, vì chính chúng đã đưa bạn đến với con đường giác ngộ. Nguyện cho những giọt nước mắt hôm nay sẽ trở thành những đóa sen thơm ngát, nở rộ trong tâm hồn mỗi người con Phật đang hiện diện nơi đây. Con xin dâng lòng thành kính tri ân sâu sắc lên Đức Từ Phụ, người đã rọi ánh sáng trí tuệ, giúp con nhận ra rằng gánh nặng cuộc đời thực chất chỉ là những chấp niệm do tâm ta thắt nút.
Biết ơn người đã dạy con học cách buông bỏ những áp lực để tâm hồn không còn là nô lệ của lo âu, mà trở thành một bến đỗ an yên giữa dòng đời vạn biến. Cúi lạy Phật Đài, con thành tâm biết ơn bài học về sự buông mà người đã từ bi chỉ dạy. Nhờ có ánh sáng của chánh pháp, con hiểu rằng mọi bất như ý về công việc hay các mối nhân duyên đều là những phép thử để con tôi luyện nhẫn nhục và trưởng thành. Con xin nguyện buông bớt gánh nặng trên vai, để đôi tay này được tự do làm những điều thiện lành và ý nghĩa. Con xin thành kính tri ân người, bậc thầy vĩ đại đã giúp con nhìn thấu ảo ảnh của hạnh phúc xa xôi. Biết ơn người đã dạy con quay về nương tựa chính mình, học cách chấp nhận và hóa giải những muộn phiền thành năng lượng của sự tỉnh thức. Khi con biết buông xuống những kỳ vọng quá lớn, cũng là lúc con chạm được vào sự bình an đích thực mà người đã truyền trao. Cảm tạ lòng từ bi bao la của Phật đã soi rọi vào tâm hồn nhỏ bé của con, giúp con hiểu rằng trưởng thành không phải là nắm giữ thật nhiều, mà là có thể mỉm cười buông xuống những gì không còn phù hợp. Những áp lực và thử thách hôm nay chính là chất liệu quý giá để con xây dựng một nội lực vững chãi, điềm nhiên trước gió giông dưới bóng mát che chở của 10 phương chư Phật. Trong niềm xúc động và thành kính, con xin tạ ơn Phật đã ban cho con bài học về sự tả ly. Thay vì mãi miết đi tìm những phù phiếm ngoài kia, con học cách trân trọng phút giây hiện tại, bao dung với những điều chưa trọn vẹn của bản thân và người thân. Xin nguyện cho tâm con luôn nhẹ nhàng, kiên định trên hành trình chuyển hóa nỗi đau thành sự an lạc thanh cao. Dear Manai, con xin được tỏ lòng biết ơn sâu sắc, trang nghiêm và đầy chân thành dành cho những điểm tựa quan trọng trong cuộc đời mình. Với cha mẹ, con xin thành kính tri ân công đức sinh thành và dưỡng dục bao la như biển trời của cha mẹ. Chính tình yêu thương vô điều kiện và những lời răn dạy của người là ánh sáng soi đường, giúp con giữ vững tâm thiện lành giữa dòng đời vạn biến. Với chồng, biết ơn anh, người bạn đời đồng hành tận tụy, đã luôn là bờ vai vững chãi và là bến đỗ bình yên nhất để em tựa vào. Cảm ơn anh đã cùng em chia sẻ những áp lực, bao dung cho những thiếu sót và cùng em xây dựng tổ ấm bằng sự thấu hiểu. Với con, cảm ơn con yêu đã đến bên đời như một món quà vô giá, dạy cho mẹ bài học về tình yêu thuần khiết và sự kiên nhẫn. Nhìn thấy con trưởng thành mỗi ngày chính là động lực lớn nhất để mẹ hoàn thiện bản thân và trân trọng hơn những giá trị giản đơn của hạnh phúc. Với bạn bè, trân trọng và biết ơn những người bạn tri kỷ đã luôn ở bên cạnh, không chỉ sẻ chia niềm vui mà còn cùng tôi bước qua những nốt trầm của cuộc sống. Cảm ơn các bạn đã luôn lắng nghe, thấu cảm và là nguồn năng lượng tích cực giúp tôi tin yêu hơn vào tình bạn chân thành. Với công việc, biết ơn công việc hiện tại đã cho tôi cơ hội được cống hiến, được thử thách và khẳng định giá trị bản thân. Mỗi áp lực hay khó khăn gặp phải đều là bài học quý giá, giúp tôi rèn luyện bản lĩnh, sự trưởng thành và mở ra những cánh cửa mới trên hành trình sự nghiệp. Giờ phút này đây, tâm con bỗng thấy an yên đến lạ. Sau những năm tháng mãi miết ngược xuôi, con nhận ra rằng khi trút bỏ được gánh nặng của bám chấp, lòng mình nhẹ tênh như mây trời. Từ ngày mai, con nguyện sống một cuộc đời tự tại, biết hài lòng với những gì đang có, bởi hiểu thấu lẽ vô thường, khi đến ta không mang theo gì, khi đi cũng chẳng giữ được chi. Vậy hà cớ gì phải nắm giữ cho mệt, cho khổ. Cảm tạ nhân duyên đã cho con thấu hiểu chữ buông. Ngay lúc này, bao áp lực và lo âu dường như tan biến, chỉ còn lại sự tĩnh lặng nhiệm màu trong trái tim. Con tự hứa với lòng mình, từ nay sẽ sống trọn vẹn từng phút giây, không cưỡng cầu, không oán trách. Đời người như bóng câu qua cửa, đến tay không rồi ra đi cũng trắng tay. Buông bớt gánh nặng chính là cách tốt nhất để yêu thương chính mình. Chưa bao giờ con thấy lòng mình thanh thản như lúc này. Những gánh nặng về danh lợi, được mất đã được đặt xuống phía sau. Từ mai, con sẽ chọn lối sống an nhiên, lấy sự hài lòng làm thước đo cho hạnh phúc. Cát bụi rồi lại trở về với cát bụi, nắm chặt chi cho đau lòng bàn tay, giữ làm gì cho nặng trĩu tâm hồn. Con chọn buông bỏ để tìm về với bản thể nguyên sơ, bình dị và tự tại. Trong sự tĩnh lặng của thực tại, con chạm tay vào hạnh phúc đích thực khi biết đủ. Mọi gánh nặng cuộc đời bấy lâu nay bỗng hóa hư không. Con nhận ra rằng chúng ta sinh ra với đôi bàn tay trắng và ra đi cũng với đôi bàn tay không.
chẳng ai mang theo được những muộn phiền hay vật chất bên mình. Vậy nên, từ ngày mai, con xin sống một đời nhẹ nhàng, trân trọng những gì đang hiện hữu và mỉm cười trước mọi biến động của thế gian. Tâm an lạc là khi ta không còn muốn nắm giữ. Giờ phút này, con thấy mình như được sinh ra một lần nữa, nhẹ nhàng và tự do. Những gì đã qua, con xin gửi lại cho gió bụi. Từ ngày mai, con sẽ bước đi trên con đường của sự an nhiên, hài lòng với từng hơi thở, từng bữa cơm, từng nhành hoa quanh mình. Thế gian là cõi tạm, nắm giữ làm chi cho khổ lụy. Con chọn buông tay để tâm hồn được sải cánh bay xa giữa bầu trời bình yên. Quý Phật tử thân mến, hãy để tâm mình tĩnh lặng như mặt hồ phẳng lặng. Giờ đây, Phật Pháp giác ngộ cùng quý vị xin một lòng hướng về tòa sen ngát hương, dâng lời nguyện cầu lên 10 phương chư Phật. Mong người chứng giám cho nỗi lòng và lòng thành của chúng ta, giúp chúng ta buông bỏ mọi muộn phiền, tìm thấy sự tự tại và an nhiên trong từng hơi thở. Lời nguyện cầu bình an và che chở. Nam Mô Bản Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Con xin thành tâm dâng lời nguyện cầu, mong ánh sáng từ bi của 10 phương chư Phật soi rọi và che chở cho gia đình con luôn được bình an, mạnh khỏe. Nguyện xin người gia hộ cho chúng sinh, muôn loài thoát khỏi khổ đau, tìm về bến đỗ an lạc, để cuộc đời bớt đi những tai ương và tràn ngập tình yêu thương thuần khiết. Lời nguyện cho người chưa giác ngộ, còn sân si, chấp niệm. Cúi lạy Đức Từ Phụ, con xin hồi hướng công đức này đến cho những người còn đang chìm trong u tối của sân si, hận thù và lòng đố kỵ. Nguyện xin đức từ bi của người cảm hóa trái tim họ, giúp họ nhận ra sự khổ lụy của lòng tham và sự nóng giận, để họ biết buông bỏ gánh nặng tâm linh, tìm thấy sự thư thái và thấu hiểu trong tâm hồn. Lời nguyện bao dung cho muôn loài chúng sinh. Con xin phát nguyện lòng thương tưởng đến muôn loài chúng sinh trên thế gian này. Nguyện cầu cho vạn vật từ hữu hình đến vô hình đều được sống trong sự che chở của chánh pháp. Mong sao những oán thù được hóa giải, những nỗi đau được xoa dịu, và tất cả đều cùng nhau bước đi trên con đường giác ngộ, sống một đời hài hòa, tự tại và không còn làm khổ lẫn nhau. Lời nguyện sống tỉnh thức và biết đủ. Kính lạy Phật Đài, nguyện xin người tiếp thêm sức mạnh để con và những người thân yêu luôn giữ được tâm an nhiên trước mọi biến động. Xin cho chúng con hiểu rằng mọi danh lợi đều là hư ảo, để từ đó biết sống hài lòng với những gì mình có. Nguyện tin sự che chở của người giúp con giữ vững thiện căn, không bị cuốn vào vòng xoáy sân si của cuộc đời, luôn lấy sự bao dung làm kim chỉ nam cho mọi hành động. Lời nguyện hồi hướng và xả ly. Giờ phút này, con xin dâng trọn lòng thành kính lên Đức Thế Tôn. Nguyện cầu cho ánh sáng trí tuệ của người xóa tan bóng tối của sự ích kỷ và bám chấp trong tâm khảm chúng con. Xin cho những ai còn đang khổ đau vì nắm giữ quá nhiều sớm nhận ra bài học xả ly để được nhẹ lòng. Nguyện cho thế giới hòa bình, chúng sinh an lạc và tất cả đều cảm nhận được sự bảo bọc nhiệm màu của Phật Pháp mỗi ngày. Nam Mô Bản Sư Thích Ca Mâu Ni Phật, bậc giáo chủ cõi Ta Bà, giúp ta thức tỉnh. Nam Mô A Di Đà Phật, bậc giáo chủ cõi Cực Lạc, giúp ta về bến an vui. Nam Mô Dược Sư Lưu Ly Quan Vương Phật, bậc thầy về chữa lành thân bệnh và tâm bệnh. Nam Mô Đương Lai Hạ Sinh Di Lặc Tôn Phật, vị Phật của tương lai, mang lại hỷ lạc và bao dung. Nam Mô Đại Bi Quán Thế Âm Bồ Tát, tượng trưng cho lòng từ bi, cứu khổ cứu nạn. Nam Mô Đại Trí Văn Thù Sư Lợi Bồ Tát, tượng trưng cho trí tuệ sáng suốt, phá tan u tối. Nam Mô Đại Hạnh Phổ Hiền Bồ Tát, tượng trưng cho nghị lực và hành động thiện lành. Nam Mô Đại Nguyện Địa Tạng Vương Bồ Tát, tượng trưng cho tâm nguyện cứu độ chúng sinh nơi khổ cực. Nam Mô Đại Thế Chí Bồ Tát, tượng trưng cho ánh sáng trí tuệ, đưa chúng sinh thoát khỏi cõi mê. Nam Mô Thanh Tịnh Đại Hải, chúng Bồ Tát thanh tịnh như biển lớn, hội tụ tất cả các bậc tu hành. Kênh Phật Pháp Giác Ngộ nguyện cầu ánh sáng của các ngài che chở cho quý vị và gia quyến luôn được bình an, tự tại. Chúc quý đạo hữu một đời an nhiên.